người này hả? Dạ. Cô là người đầu tiên. Trời đất ơi, có một đoạn đường thôi mà đến tận 3 cái xe bán cút chim bơ, mà độc lạ là xe nào cũng đều nhận mình là xe bán đầu tiên hết trơn. Theo như cô Trang kể á, thì cô đã bán được hơn 30 năm luôn rồi á mọi người. Cô bán từ cái thời mà một con chim cút chỉ có giá là 3 cành thôi, vậy mà đến bây giờ là 20 cành một con luôn rồi á. Để mà nói bây giờ 20 cành cho một con chim cút khá là bự như này mà lại còn nằm ngay ở quần 1 thì tôi thấy quá là xứng đáng luôn nha. Tôi có order một phần gồm 4 con thì được cô cắt ra là đầy một hộp như này luôn này mọi người. Phải công nhận là chim cút ở bên đây được cô tẩm ướp đậm đà cực kỳ luôn á. Cái vị mặn mặn ngọt ngọt thêm chút béo béo của bơ nữa, chấm cùng với một ít muối tắc phải nói là cuốn cực kỳ luôn nha. Rồi nếu như mà bạn nào có thèm thì thời gian và địa chỉ tôi có để ở đây nha.